Dạ, kính chào quý vị khán giả. Hôm nay là ngày 11 tháng 8 năm 2021 và cũng là ngày thứ 72. Dạ. Hôm nay thì mỗi buổi sáng Coleman hay quay lại nhật ký để lưu giữ lại những năm tháng không thể nào quên. Dạ. Nay tranh thủ lên công ty để giải quyết công việc. Thứ hai nữa là cái tái giấy tờ rồi làm ấy băng để phát sóng. Đó. Rồi và đương nhiên là sáng nay nên tranh thủ ở trên đây lanh quanh coi anh em nó có cần cái gì nhờ thì mình làm phụ với anh em. Đó. Chẳng thấy đi ngang cái có chỗ bán bánh mì mua luôn 10 mấy ổ bánh mì lên coi có anh em bảo vệ, một số anh em đóng gói. Hôm nay có một số anh em đóng, ngày nào cũng có một số anh em đóng gói để giao hàng cho bà con cô bác đó, nên là nó đeo khẩu trang nhé. Ồ. Rồi, đây không có mỏng nào trên đây hết. Sáng chưa? Rồi lấy ổ đi. Lấy đi, em mở ra em lấy ổ để anh qua bên kia anh cho anh gửi đưa cho mấy anh em. Cà phê chưa? Rồi làm luôn. Đó, đồng chí An bảo vệ. Rồi, ok. Cảm ơn. Chà, còn khóa cửa, không biết anh em lên chưa nữa. Mình đi hơi sớm, 7 giờ sáng là mình đi rồi. Ủa mấy anh em đóng gói tới chưa con? Mấy người đóng gói chưa tới hả? Con ăn sáng chưa? Rồi, lấy ổ bánh mì đi con. Rồi, con ly cà phê. Rồi. Có mấy cô lao công tới đó hả? Dạ, mấy cô lao công này tới. Ồ. Thôi lên gửi cho mấy cô lao công. Chắc mấy cô lao công không uống cà phê quá. Con vợ để cho chú gửi ba ly cà phê đi. Dạ. Qua cho anh kia. Ồ, mì gói quá trời. Đây, mì gói Coleman con bác để dưới gầm dưới hầm xe để đóng gói cho bà con cô bác á. Dạ, mì gói cháy hàng liên tục. Một cái thùng đỏ đó là mì chua cay nè, còn thùng xanh là mì hải sản nè. Bên đây là mì chay. Rồi, đây là các sản phẩm nước uống của Hàn Quốc. Ô, như cháo dưỡng sinh giờ rồi, canh dưỡng sinh đông biển giờ rồi. Ô, yeah, có canh dưỡng sinh đông biển rồi nha. No. Đó, bà con cô bác thân mến. Hơn 800 nhân sự mà giờ nó còn có ngày nào cũng chỉ có chừng 20-30 người rồi. Thôi, dạ, chào chị. Sáng chưa chị? Ủa nhà rồi hả? Trời ơi. Mấy anh em đã đóng gói chưa lên tới hả? Dạ chưa. Rồi, vậy là hôm nay mình nghĩ là công việc của mình sáng hôm nay là sẽ phụ với anh em đóng gói. Còn giờ chắc lo đi kiếm lo ngồi sơi chút xíu.
Dạ, mời bà con cô bác ăn sáng. Đây làm tí bánh mì. Này mua 15 ổ luôn. Ở cái gần cái chỗ mình có một cái nhà họ bán bánh mì hay quay ngon lắm. Bánh mì A Phao. Hay quay. Tội nghiệp mấy anh em lắm. Phải bánh mì bên ăn mua mỗi lần mình đi mua bánh mì đâu ngon vậy mà mình giấu. Không nói. Bí mật. Đây là miền của anh Sơn hả? Có. Đây là của anh Sơn để riêng. Vậy còn có 2 ly à? Mình với đệ tử của mình. Cũng mua dọc đường luôn. Nó đã gì đâu á. Bình thường ở nhà tự pha cà phê uống. Mình nói cảm giác mình mua ở cà phê mà dọc đường hay cà phê vỉa hè nó cũng ngon. Rồi quá rồi độ là gì ta? Ô gạo. Đây gạo sạch Vân Điền. Gạo sạch ông Màu. Ở một túi là 5 kg nè. Giờ giống như mỗi buổi sáng phải cố đi tìm công chuyện làm. Một ngày bây giờ, ngày xưa chạy coi như sắp mặt luôn, không có thời gian luôn, thở luôn. Giờ vẫn thời gian để suy nghĩ nhiều hơn là thời gian làm. Tại thời gian ở nhà nhiều quá, chỉ ngồi suy nghĩ, đọc sách, suy nghĩ, tư duy. Nên mình sợ mình trở nên vô dụng á. Nên sáng mình hay kiếm chuyện này khi mình làm lắm. Rồi cũng để lưu giữ lại. Và nó cũng là những cái trải nghiệm sống mà. Đó, nếu mà không có không có những cái năm tháng mà như thế này thì mình đâu có, chắc mình cũng đâu có trải nghiệm nhiều trong cái chuyện mà đi giao hàng nó vất vả như thế nào, làm shipper nó vất vả như thế nào, rồi ở nhà phụ bà xã nấu ăn mới hiểu được cái nỗi khổ của các bà nội trợ làm những công việc không tên, nhưng mà đâu phải ai cũng biết đâu. Đó, rồi ai cũng nói về phụ nữ không tên, không có gì phải ghê gớm đâu mà cứ ấy. Dạ đó, rồi ở nhà mới biết. Rồi đó, hôm nay mình cũng sẽ lên, mình cũng chưa bao giờ mà ngồi đóng gói với các anh em hết, cái này nói thiệt. Luôn luôn có một lực lượng đóng gói, và cũng xin chia sẻ với bà con cô bác là các anh em vừa rồi nguyên một số lực lượng anh em đóng gói này gần cả chục người. Đây mấy bạn vừa bán hàng và đóng gói rồi giao ra cho các đơn vị giao hàng nhanh tới lấy để đưa chuyển hàng, chuyển hàng hóa thiết yếu tới bà con cô bác, thì hơn chục anh em là bị dương tính. Đó, cho nên khoảng hơn 10 ngày là đóng băng, nó không có làm gì được luôn. Đó, bà con cứ nghĩ thì bây giờ tất cả mọi thứ đều gần như là dừng lại, phải stop hết. 800 con người mà bây giờ bà con hiểu cái gánh nặng như thế nào rồi ha. Đó là chỉ có chừng 20-30 con người là bên chỗ food là vẫn đóng gói để giao hàng bán online. Nó mà những cái bạn đó vừa rồi bạn gãy một cái thiệt sự là 10 người coi như phải đóng băng, coi như 10 ngày không giao hàng được bà con cô bác kêu quá trời quá đất luôn. Thì nhưng mà rất là may mắn là chắc trời cũng thương mình, là tất cả các anh em đều đã khỏe hết rồi. Đó, tất cả các anh em đều khỏe hết. Chỉ còn một bạn thôi, một bạn thì đang nằm điều trị. Còn lại hầu hết anh em đều khỏe hết và âm tính hết, negative hết. Và các anh em đang bắt đầu trở lại làm việc lai rai. Anh em nào thấy khỏe, một số bạn thậm chí một số bạn có test dương tính mà cũng không có dấu hiệu gì luôn. Còn đương nhiên cũng có một số trường hợp nào cũng
có vẻ hơi nặng nặng chút xíu. Nên nay sáng nay mình đọc một cái bài báo rất là hay trên tờ Dinh, là một cái phát biểu của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam rất là hay. Thành phố Hồ Chí Minh cần một khái niệm bình thường mới khác. Đó, mình nghĩ là sau một thời gian nữa thì đương nhiên là dịch bệnh cũng sẽ được kiểm soát, nhưng mà nó không thể bình thường. Cái khái niệm bình thường nó không giống như xưa nữa. Ngài Phó Thủ tướng dùng một cái từ rất là hay, khái niệm bình thường mới khác. Ở đây, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng khái niệm bình thường mới tại thành phố Hồ Chí Minh phải khác với các địa phương còn lại, đặc biệt là sau khi đạt miễn dịch cộng đồng. Mở rộng vùng xanh, khoanh chặt nhiều lớp vùng đỏ là chiến lược được Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh nhiều lần với 19 tỉnh thành phía Nam trong suốt 3 tuần áp dụng chỉ thị 16. Dù Thủ tướng và Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch Covid-19, Ban chỉ đạo đã có định hướng rõ, thực tế áp dụng ở nhiều địa phương đã làm lộ ra những điểm yếu khiến kết quả chống dịch chưa như kỳ vọng. Thẳng thắn thừa nhận những hạn chế này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chỉ ra nhiều lỗ hổng và cho rằng đây là bài học kinh nghiệm quý báu đối với công tác chống dịch của Việt Nam. Sau chuyến đi thăm 6 tỉnh phía Nam sông Hậu, ngày 7 đến ngày 8 tháng 8, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch Covid-19, chia sẻ với báo chí về khả năng chia 19 tỉnh, thành phố phía Nam thành 3 nhóm với các chiến lược chống dịch cụ thể. Vì sao số ca nhiễm vẫn tăng? Phóng viên hỏi, trong chuyến thăm 6 tỉnh vùng Nam sông Hậu vừa qua, Phó Thủ tướng nhắc nhiều về xây dựng một vùng xanh khu vực này. Vì sao chúng ta có cách tiếp cận này? Một tháng trước, Thủ tướng trả lời nha, một tháng trước, khi vào thành phố Hồ Chí Minh trực tiếp khảo sát, chúng tôi đã hình thành ngay chiến lược sơ bộ. Tình hình thành phố Hồ Chí Minh rất khó khăn nên buộc phải khoanh lại bằng cách áp dụng chỉ thị 16. Ngay sau đó, Ban chỉ đạo tính toán phải khoanh vùng rộng hơn xung quanh thành phố Hồ Chí Minh, vì nếu không cả khu vực sẽ lập tức đỏ rất nhanh vì lượng lớn người dân tìm cách từ thành phố Hồ Chí Minh tỏa ra. Do đó, toàn bộ 19 tỉnh thành phía Nam buộc phải giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, dù nhiều địa phương chưa đến mức độ này. Đúng như dữ liệu ban đầu, vừa qua, tất cả địa phương báo cáo nếu không thực hiện chỉ thị 16 thì tình hình bây giờ rất phức tạp. Mình xin rút ngắn lại. Rồi, một câu hỏi khác của phóng viên là đến nay 19 tỉnh thành phía Nam đã bước sang tuần giãn cách thứ 3 theo chỉ thị 16, nhưng các ca bệnh vẫn tăng, nhiều tỉnh còn tăng nhanh. Nguyên nhân vì sao? Lãnh đạo các tỉnh thành nơi tôi đến làm việc vừa qua đều nhận thấy rằng nếu tất cả địa phương thực hiện chỉ thị 16 nghiêm ngặt ở tất cả cấp độ và không để lọt thì đương nhiên dịch bệnh sẽ không lan ra và tăng lên như vậy. Nguyên nhân chính khiến số ca bệnh chưa giảm, một số nơi còn tăng là các tỉnh, huyện, thậm chí xã dù rất cố gắng, thực tế có chỗ chưa thực sự giãn cách người với người, nhà với nhà. Ví dụ, lãnh đạo các địa phương đều phàn nàn là tại sao thực hiện chỉ thị 16 rồi mà vẫn còn hàng chục, hàng trăm người dân tự phát lọt qua các chốt rồi tản về tỉnh thành khác. Nếu chúng ta làm nghiêm quy định giãn cách thì sau khoảng 2 tuần là thấy kết quả tương đối rõ rệt. Thường sau tuần thứ 3 và cùng lắm là tuần thứ 4 sẽ kiểm soát tốt. Làm chặt thì có thể giữ được thời gian giãn cách ngắn, còn làm lỏng thì không còn cách nào khác là kéo dài giãn cách. Hệ quả là kinh tế thiệt hại, người dân mệt mỏi. Nếu tất cả cấp ủy chính quyền cùng quyết tâm làm thật nghiêm từ những ngày giãn cách còn lại, hoàn toàn có thể giúp kiểm soát tốt tình hình. Tôi không nói là sẽ hết sạch ca bệnh, nhưng điểm nóng sẽ được khoanh lại ở những nơi cụ thể, vây bằng nhiều lớp. Giữ thật chắc vùng xanh. Câu hỏi là, một vấn đề nổi lên trong thời gian áp dụng chỉ thị 16 là dù cùng thực hiện phương châm 4 tại chỗ, dường như không phải tỉnh nào cũng làm được. Phương châm 4 tại chỗ được Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch Covid-19 đặt ra từ hơn một năm trước. Nhưng đến nay, dễ thấy việc mua sắm vật tư thiết bị, chuẩn bị chỗ để cách ly tập trung, thu dung điều trị giữa các địa phương có sự khác nhau.
Dù đã nói phải xây dựng kịch bản để hướng tới tình huống xấu hơn, chỉ sau khi dịch tại thành phố Hồ Chí Minh bùng phát rất nặng, nhiều địa phương mới bắt đầu xây dựng kịch bản cao hơn. Và đây là bài học kinh nghiệm. Rồi, một số thông tin khác, để coi mình có cái câu để ý gì sẽ rất hay. Dạ đây, có một cái chi tiết này khá là hay. Cố gắng giữa tháng 9 kiểm soát dịch phía Nam. Dạ. Làm thế nào để các tỉnh thành cân bằng giữa việc vừa chống dịch vừa đảm bảo đời sống người dân, duy trì phát triển kinh tế. Mục tiêu kép được chúng ta xác định từ khi bắt đầu có dịch, nhưng phải luôn luôn cân đối làm sao thực hiện tốt cả hai. Tuy nhiên, hai mục tiêu này nhiều lúc còn mâu thuẫn với nhau, nên đây là vấn đề rất là đau đầu. Nếu giãn cách thật rộng, cứ có một ổ dịch là giãn cách ngay cả tỉnh hay toàn quốc thì đương nhiên chống dịch dễ hơn, nhưng mục tiêu phát triển kinh tế ảnh hưởng nặng nề hơn. Còn nếu cố gắng giãn cách quy mô thật hẹp thì chống dịch sẽ vất vả hơn, nhưng thiệt hại kinh tế nếu chống được dịch sẽ ít hơn. Nhưng điều đặc biệt quan trọng là dù giãn cách ở quy mô rộng hay hẹp thì phải làm nghiêm thực sự. Nếu giãn cách mà bao vây vào ngoài, bên trong để nguyên thì dịch sẽ lan bên trong. Quy mô giãn cách nhỏ thì dịch lây lan ở khu vực nhỏ, quy mô giãn cách lớn thì dịch lan ở khu vực lớn. Thời điểm hiện nay tôi cho rằng trên quy mô toàn quốc, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh thì trong thời gian ngắn phải nghiêng về phía chống dịch, bảo vệ sức khỏe nhân dân. Chúng ta phải làm thật nghiêm thì sẽ có ách tắc về sản xuất, lưu thông, đời sống của người dân bị ảnh hưởng, sinh hoạt bị xáo trộn. Nhưng làm nghiêm trong một thời gian ngắn còn hơn là làm không chặt, không nghiêm để dịch tiếp tục lây lan dai dẳng thì sẽ rất khó cho công tác chống dịch. Trước thực tế hiện nay, chính phủ dự kiến bao giờ dịch ở khu vực phía Nam sẽ được kiểm soát? Đó là câu hỏi của phóng viên. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam trả lời. Khu vực 19 tỉnh thành phía Nam phải chia làm 3 cấp độ. Nhóm 1 là các tỉnh ở khu vực Nam sông Hậu phải hạ quyết tâm hết thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị 16, sẽ kiểm soát tốt dịch bệnh trên quy mô từng tỉnh và cả khu vực. Kiểm soát tốt không có nghĩa là các tỉnh hết sạch ca bệnh, mà phải kiểm soát tốt vùng xanh trong từng tỉnh. Những vùng còn các ổ dịch phải dồn lại, quay nhiều vòng, cả khu vực hình thành vành đai xanh vững chắc. Nhóm thứ hai là một số tỉnh còn lại, trừ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, Long An. Chúng tôi cho rằng phải hạ quyết tâm 20 ngày nữa kiểm soát tốt dịch, tức là vùng xanh phải vững, dồn quy mô vùng phức tạp lại. Các tỉnh này có thể quy mô vùng đỏ sẽ lớn hơn nên phải khoanh lại nhiều lớp. Sau 20 ngày mở rộng vùng này ra. Nhóm thứ ba là thành phố Hồ Chí Minh và một số khu vực của Đồng Nai, Bình Dương, Long An. Đồng Nai, Bình Dương và Long An phải đặt quyết tâm cố gắng cơ bản cuối tháng 8 kiểm soát được dịch. Chậm lắm thì phải cùng với thành phố Hồ Chí Minh để giữa tháng 9 kiểm soát được dịch bệnh trên cả vùng. Với nhóm này, khái niệm kiểm soát tốt, kiểm soát được hơi khác các vùng khác. Chúng ta phải đẩy mạnh tiêm vaccine và giữ vững, mở rộng vùng xanh bên trong địa phương và giữ thật chặt. Khôi phục sản xuất và đi lại của bà con một cách có điều kiện. Đừng quên là tiêm vaccine xong thì người được tiêm rồi vẫn có thể nhiễm bệnh và lây cho người khác. Vaccine chỉ có tác dụng giúp giảm tỷ lệ người bị bệnh nặng. Như vậy chúng ta phải có khái niệm bình thường mới ở khu vực này khác với bình thường mới của khu vực còn lại. Sau đó, khu vực của thành phố Hồ Chí Minh phải tạo một vành đai. Bên trong thì thực hiện theo bình thường mới, giống như một số nước mở cửa dần trở lại sau khi đã bị nhiễm rất nặng và đạt được miễn dịch cộng đồng. Còn bình thường mới ở các khu vực bên ngoài sẽ tương tự như cả Việt Nam. Ưu tiên vaccine cho thành phố Hồ Chí Minh để đạt miễn dịch cộng đồng. Dù địa phương nào cũng mong có vaccine sớm, tất cả đồng tình với tinh thần tất cả hướng về thành phố Hồ Chí Minh. Bởi lẽ thành phố Hồ Chí Minh và khu vực Đồng Nai, Bình Dương, Long An đang nhiễm rất nặng và sâu. Chính phủ đã thống nhất ưu tiên dùng vaccine cho khu vực này để đạt được miễn dịch cộng đồng sớm nhất. Tôi dự kiến đến cuối năm vaccine không thiếu, sẽ về rất nhiều. Nhưng trong vài tuần tới, theo Bộ Y tế báo cáo thì các lô được cam kết về rất ít. Tinh thần là vaccine về đến đâu thì Chính phủ, Thủ tướng đã thống nhất ưu tiên tối đa cho thành phố Hồ Chí Minh. Ngày 9 tháng 8, khi vừa nhận lô 590.000 liều vaccine AstraZeneca, Bộ Y tế đã phân ngay cho thành phố Hồ Chí Minh 530.000 liều. Dạ đó, đó là một cái bài viết trên báo Zing News mà sáng nay tình cờ mình
mình đọc sớm lắm, sáng dậy là mình ngồi, như bà con cũng chia sẻ bà con là sáng mình vệ sinh cá nhân này, thì cái trong lúc vệ sinh cá nhân là mình vô đó mình tranh thủ mình đọc báo, rồi xong mình đi tập thể dục, rồi mình ăn uống bình thường đó. Thì đó, cái khái niệm bình thường mới đó, một cái từ mà mình nghĩ là Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam dùng cái từ đó rất là chính xác và rất là hay đó. Thì đây là khái niệm bình thường mới, cũng phải kinh doanh, cũng phải buôn bán, cũng phải sản xuất, nhưng mà trong một cái trạng thái là chúng ta phải thắt chặt các cái biện pháp phòng dịch này nọ này kia, đúng không? Tất cả mọi thứ, nhưng mà vẫn phải phục vụ. Đây là những mặt hàng thiết yếu, gạo, mì gói, nước tương, nước mắm, gia vị, tất cả đều là những mặt hàng thiết yếu, làm sao mà chúng ta thiếu được đó. Thành ra là trong thời gian này thì đương nhiên là chúng ta đang cố gắng để từ từ trở lại với những cái hồi phục, nhưng mà mình nghĩ rằng là nó sẽ mất một thời gian cũng khá dài đó. Cũng mong bà con cô bác thông cảm đó. Chút chia sẻ của Coleman sáng nay vào ngày hôm nay là ngày 11 tháng 8 năm 2021, là ngày thứ 72 rồi đó. Như vậy là chúng ta đã đi qua 2 tháng mấy đó. Nếu như cái dự báo và cái quyết tâm của chính phủ là giữa tháng 9 mà chúng ta kiểm soát tốt được dịch, thì có nghĩa là chúng ta cũng phải còn tới hơn 1 tháng nữa là 3 tháng mấy. Coi như một năm có 12 tháng thì 3 tháng mấy, coi như 4 tháng hết. 4 tháng là hết 1/3 của một năm. Đó là mà nó có, nếu như có trở lại thì nó cũng sẽ trong cái tình trạng là nó cũng không thể nào giống như mà những ngày chưa có dịch. Đó, thì tình hình như vậy thì tôi nghĩ rằng tất cả các doanh nghiệp cũng phải lo mỗi doanh nghiệp phải tự tính cho mình. Đó, giống như cá nhân mà nó bây giờ phải ngồi tính đủ thứ cách để làm sao. Đó, 800 con người. Thật sự là đối với chia sẻ bà con là nó nan giải lắm luôn á. Nhưng mà cá nhân mình thì cái quan điểm của mình là mình không muốn bỏ lại ai ở lại ở phía sau trong thời điểm nào hết, cho nên tất cả anh em đều đồng lòng với nhau, mỗi người hy sinh một chút, thắt lưng buộc bụng. Tất cả anh em chúng tôi đều quyết định là hy sinh thắt lưng buộc bụng để giữ toàn bộ con tàu. Còn giữ được tới lúc nào thì thật sự cái đó cũng tùy theo tình hình đó. Cái này thì cũng không biết, nhưng mà có những anh em ở tuyến đầu đó là những anh em đóng gói nè đó, hình như cũng có người vô rồi đó. Làm đóng gói luôn hả? Tập vụ làm đóng gói luôn? Trời ơi. Nói chuyện chị đó, tập vụ kim luôn đóng gói. Nhà chị ở đâu? Trời ơi, tập vụ kim luôn đóng gói hơn không? Để tôi coi chị đóng gói rồi nữa, bắt trước đóng gói. Ông xã thì làm gì? Ông xã đi mang xin lỗi đi bán muỗng. Chị có mấy cháu? Dạ có xui thế rồi chứ. 2 trai 2 gái chứ. Có xui hết rồi, 2 trai 2 gái. Dạ chị đóng hoài. Hôm công ty mình ở lại đêm á, vô học đóng luôn đêm đó luôn á. Bắt đầu là vô làm cứ rảnh là xuống đóng với mấy bạn. Ở không làm gì hết. Rồi làm đóng gói Dạ. cứ đóng vậy thôi hả? Đâu có được gì thêm đâu. Dạ thì mình nói không, mình phụ các bạn thôi. Chứ ai ăn xong rồi đi. Rồi xúc miệng xong rồi đeo khẩu trang vô để ngồi nói chuyện. Chứ không thì một số bạn wow. Trời ơi, tập vụ mà đóng gói khéo dữ vậy trời. mấy tháng trời rồi chứ ơi. Vậy hả? Tụi chị vô công ty tháng nào?
Dạ 7 tây tháng 5 sếp. 7 giờ tháng 5. Làm được 1 tháng xong bắt đầu dịch luôn á. Ồ, làm được 1 tháng ra dịch hả? Ồ, dễ thương không? Đó, bà con cô bác thân mến, cái này mình nói thật sự luôn là cái quan trọng nhất là đội ngũ. Một cái công ty mà nó có mạnh mẽ được hay không, hay một cái tổ chức mà nó mạnh mẽ được không là nhờ đội ngũ. Mình nghĩ mình rất là may mắn. Thật sự cũng thưa với bà con cô bác là không biết sao, mình giống như có duyên, giống như trời thương mình hay sao á, nên là luôn luôn mình có những cái đội ngũ, những cái thành viên phải nói là rất là kiên cường. Mấy anh em vừa rồi là một số những cái chia sẻ rồi đó, một số anh em ấy. Ủa chị chích chưa? Dạ rồi, chích ở phường rồi sếp. Chích ở phường rồi. Đó. Thì cũng có nói là sao? Cũng quy định là tất cả các anh em đi làm là với điều kiện các anh em đều phải chích ngừa trước. Đó, anh em phải có chích ngừa rồi thì mới dám để làm thôi. Tại vì đó cái đợt vừa rồi là đó cũng một số anh em bị dính trước đây là khoảng nửa tháng, đó là vì đó vẫn phải làm, vẫn hoạt động mà chưa có được tiêm chủng, cho nên là khả năng lây nhiễm, khả năng mà bị nhiễm rất cao. Đó. Là mình phải block luôn khoảng hơn 10 mấy ngày đó, để thứ nhất là khử khuẩn đồ hết rồi cho anh em điều trị xong hết rồi, bây giờ anh em quay trở lại và thật sự là các anh chị em của đội ngũ của mình nói chỉ một chị tạp vụ thôi, bà con thấy không? Vui không? Đó. Tuổi chị tên gì chị? Dạ, chị tên Bích. Chị Bích. Chị Bích. Đó. Một số bà con cũng hay khen nói ủa sao bên đội ngũ Comment Food làm cái đóng gói thấy kỹ lưỡng lắm, đẹp lắm nha. Đây đó, đây là những bàn tay những bàn tay làm nên những cái gói mà những cái bưu kiện. Trời ơi. Đây rồi, chương trình điểm báo sáng nay 11 tháng 8 năm 2021 đến đây xin được khép lại nha. Dạ, vẫn được nha, xin được nhắc lại là chúng ta sẽ phải chuẩn bị làm quen với một cái khái niệm bình thường mới. Dạ. Hôm nay thì sau cái chương trình điểm tin này thì mình sẽ quay trở lại với bà con cô bác để coi mình đóng gói trong vòng mình tạo ra làm một cái thử thách, mình trong vòng 1 tiếng đồng hồ mình sẽ đóng được bao nhiêu gói nha. Hả? 1 tiếng mấy bạn đóng cũng nhiều lắm á. Dạ hả? Dạ. 1 tiếng mấy bạn đóng nhiều lắm hả? Rồi hôm nay mình sẽ đóng thi với một số bạn. Bạn nào đóng giỏi nhất ra đóng với tôi. Cười. Sếp nói vậy, rung quá chứ. Đứa nào dám thắng tôi là coi như đứa đó mệt đó nha. Dạ, Đứa nào mà thắng tôi là tôi cắt thưởng đáng chịu. Làm cho tôi quê. nói cho sếp là không khí khác nữa là Có sếp không khí khác hẳn ha. dạ. Là có vẻ là mọi người chăm chỉ hơn đúng không? Dạ. Còn bình thường không có sếp là mọi người có vẻ lười hả? Viên đắng kia nó đầu nó vô rồi kìa, mấy đứa nhỏ nó vô rồi nó quýu quýu hết rồi. Ăn bánh mì đi Minh ơi. Nè chú có muốn bánh mì kìa. Bánh mì.